Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy hàng tuần. Chương trình hôm nay có những tin tức đáng chú ý sau. Diễn biến xung đột Nga-Ukraine hiện nay đang khiến viễn cảnh về một cuộc chiến xung đột toàn diện giữa Nga và NATO, khối quân sự lớn nhất thế giới do Mỹ dẫn đầu, hiện lên ngày càng rõ rệt. Theo trang The National, những quy tắc chiến tranh cơ bản sẽ chấm dứt nếu các bên vượt qua điểm không thể quay đầu. Sau nhận định của một tướng Mỹ cho rằng bán đảo Crimea sẽ là chiến trường phân định kết quả của cả cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine, mới đây một nhà báo cũng đến từ nước Mỹ đã đưa ra những lập luận chứng minh kế hoạch giành lại vùng lãnh thổ này của Ukraine sẽ hoàn toàn thất bại. Cùng lúc đó, Tổng thống Croatia khẳng định bán đảo Crimea sẽ không còn là lãnh thổ của Ukraine. Ở một diễn biến khác, Ba Lan, Pháp để ngỏ khả năng cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine. Trong khi đó, Tổng thống Brazil kêu gọi Trung Quốc tham gia vào tiến trình hòa bình của xung đột Nga-Ukraine. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, Nga muốn nâng tầm quan hệ với Trung Quốc lên cấp độ mới. Iran triệu tập đại biện Ukraine sau vụ UAV tấn công nhà máy quân sự. Mỹ sẽ chấm dứt tình trạng khẩn cấp về Covid-19 vào ngày 11 tháng 5. Liên Hợp Quốc tiếp tục nêu lên mối quan tâm về quyền của phụ nữ ở Afghanistan. Nhà mốt Gucci có giám đốc sáng tạo mới. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Choáng ngợp khoảnh khắc xuất hiện xoáy nước trên bầu trời đêm nước Mỹ. Hãy đến với Đức, hòa mình vào cuộc thi bơi trên sông băng truyền thống đầy độc đáo. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 31 tháng 1. Thưa quý vị, trong bối cảnh hội nhập toàn cầu hiện nay, các quốc gia đang thiếu đi cơ chế quốc tế để ngăn chặn những quyết định quân sự và chính trị liều lĩnh, khiến các mối đe dọa chẳng hạn như chiến tranh hạt nhân bắt đầu hiện hữu. Theo tờ The National, các cơ chế hiện tại của Liên Hợp Quốc, Tòa án Quốc tế ICJ hay một số diễn đàn nhân quyền đều bị tê liệt trước những tính toán chính trị và sự quan liêu. Do đó, rõ ràng không còn cơ chế quốc tế nào để giải quyết những bất ổn hiện nay. The International cho rằng xung đột ở Ukraine ngày càng leo thang đến mức có thể đẩy Nga và các cường quốc trong NATO vào một cuộc chiến không còn luật lệ. Nếu cuộc chiến thực sự bùng nổ thì sẽ không thể quay đầu lại, và điều đó đang đến rất nhanh. Vừa qua, nhiều cường quốc quân sự như Đức, Anh, Canada, Ý, Pháp đều đã đồng loạt gửi thêm vũ khí và xe tăng chiến đấu đến Ukraine. Điều này sẽ thay đổi cuộc chiến rất nhiều. Tháng 3 sắp tới được coi là giai đoạn bùng nổ các giao tranh giữa vũ khí của ba bên là Nga, Ukraine và NATO. Đó sẽ là cuộc chiến sống còn giữa Nga và NATO, chứ không chỉ là cuộc chiến phân thắng bại giữa Nga và Ukraine. Trong bối cảnh này, không có bất cứ bên nào đưa ra được sáng kiến quốc tế để ngăn chặn leo thang. Liên Hợp Quốc và các cơ quan trực thuộc đã hành động không hiệu quả trong suốt thời gian qua. Ngay cả ở phương diện truyền thông, Liên Hợp Quốc đã thất bại khi không thể gây được sức ảnh hưởng chính trị. Các nguồn thạo tin cho rằng cuộc chiến ở Ukraine sẽ leo thang không ngừng trong năm 2023, đặc biệt là thời điểm các vũ khí của đồng minh đến chiến trường Ukraine. Ở Đông Âu, Ba Lan đóng một vai trò vô cùng quan trọng như một cửa ngõ đưa vũ khí của phương Tây và Mỹ vào lãnh thổ Ukraine. Nếu Nga quyết định tấn công vào Ba Lan, một thành viên của NATO, rõ ràng xung đột sẽ biến thành chiến tranh thế giới tiếp theo. Theo điều 5 trong hiến chương của NATO, Liên minh quân sự có nghĩa vụ đáp trả bất kỳ hành vi gây hấn nào nhằm vào một quốc gia thành viên. Estonia cũng là một ví dụ điển hình khác về ranh giới giữa Nga và NATO. Quốc gia này gần đây thông báo rằng họ đang xem xét thiết lập vùng tiếp giáp ở vùng vịnh Phần Lan vì chính quyền Tallinn muốn đóng cửa tuyến đường thủy với Nga và cô lập thành phố Saint Petersburg. Estonia cũng là thành viên NATO và Phần Lan đang trong quá trình gia nhập liên minh. Với sự giúp đỡ của NATO, hai quốc gia này hoàn toàn có đủ khả năng phong tỏa cảng Saint Petersburg lớn nhất của Nga và vùng biển Baltic. Từng là một phần của Liên bang Xô Viết, Estonia gần đây đã công bố gói viện trợ quân sự trị giá 113 triệu euro cho Ukraine. Liên quan đến một điểm quan trọng khác, vào cuối tháng 11 năm ngoái, Moscow đã hoãn vô thời hạn cuộc đàm phán với Washington để thảo luận về việc nối lại các cuộc thanh tra theo Hiệp ước New START được ký năm 2010. Đây là một hiệp ước về giảm vũ khí tấn công chiến lược mới. Tuần trước, Thứ trưởng Ngoại giao Nga ông Sergei Lavrov cho rằng mối quan hệ giữa Mỹ và Nga hiện nay đang ở mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ và những phản ứng của Moscow có thể dẫn đến một sự sụp đổ.
Hiệp ước START được thiết lập để ngăn chặn xung đột trong chiến tranh lạnh. Tuy nhiên, sự sụp đổ của hiệp ước này có nguy cơ kích động một cuộc chiến tranh hạt nhân giữa Washington và Moscow. Sau khi Trung tướng Ben Hodges, người từng chỉ huy quân đội Mỹ ở châu Âu khẳng định rằng cuộc chiến giành lại bán đảo Crimea sẽ mang tính chất quyết định trong xung đột Nga-Ukraine. Mới đây, một nhà báo Mỹ tên Michelle Warren Davis cũng có bài viết gây chú ý về bán đảo Crimea trên tờ American Conservative. Trong đó, ông Davis cho rằng kế hoạch giành lại bán đảo của chính quyền Kiev chắc chắn thất bại vì cư dân ở khu vực này muốn trở thành một phần của Liên bang Nga. Theo ông Davis, việc Mỹ muốn hỗ trợ vũ khí để Ukraine tái chiếm bán đảo Crimea là một ý tưởng sai lầm, vì phần lớn cư dân của Crimea từ lâu đã ủng hộ việc gia nhập Nga trước khi xung đột nổ ra vào năm ngoái, nhưng Ukraine đã ra sức ngăn cản điều này. Nhà báo này dẫn chứng rằng, vào năm 1994, một đợt trưng cầu dân Ý đã diễn ra ở Crimea. Theo đó, 80% cư dân bán đảo muốn thống nhất với Nga, nhưng giới lãnh đạo Ukraine đã ngăn cản việc này bằng cách bãi bỏ hiến pháp của Crimea để tước quyền tự trị. Ngoài ra, ông Davis lưu ý rằng sự kiện tương tự cũng đã diễn ra ở vùng Donbass. Ông viết, cư dân của khu vực Donbass là những người Nga theo chính thống giáo. Trong lịch sử, những vùng này thuộc về đế quốc Nga. Người dân ở đây đã chiến đấu và trung thành với Sa Hoàng Nga. Theo ông Davis, Ukraine đã xây dựng mối quan hệ sai lầm với Crimea và Donbass ngay từ đầu. Vì vậy, Washington và Kiev nên để các khu vực này tự quyết định số phận. Tuần trước, tờ New York Times trích dẫn các nguồn tin cho biết chính quyền Tổng thống Joe Biden đang nhận thấy quân đội Kiev có tiềm năng giải phóng Crimea. Nhà Trắng đã từ chối cung cấp vũ khí để Ukraine nhắm mục tiêu vào bán đảo, nhưng giờ đây Washington đang xem xét lại việc này. Trong khi đó, Tổng thống Croatia, ông Zoran Milanovic, hôm 30 tháng 1 cũng khẳng định bán đảo Crimea mà Nga tuyên bố sáp nhập vào năm 2014 sẽ không còn là lãnh thổ của Ukraine. Bình luận được đưa ra khi ông phản đối việc Croatia tham gia viện trợ quân sự cho Ukraine. Tổng thống Milanovic luôn là người chỉ trích các chính sách của phương Tây về cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Ông tuyên bố không muốn Croatia, một thành viên mới nhất của Liên minh châu Âu, bị ảnh hưởng bởi những hậu quả tiềm ẩn từ cuộc chiến ở Ukraine. Vào tháng 12 năm ngoái, Quốc hội Croatia đã không bỏ phiếu ủng hộ việc nước này tham gia sứ mệnh đào tạo binh sĩ Ukraine của EU. Điều này đã cho thấy sự chia rẽ sâu sắc giữa ông Milanovic và Thủ tướng Croatia Andrej Plenković, vì Thủ tướng là người ủng hộ Kiev mạnh mẽ. Trong chuyến thăm đến doanh trại quân đội ở thị trấn Petrin, phía đông Croatia, vị Tổng thống này đã tuyên bố, rõ ràng bán đảo Crimea sẽ không bao giờ là một phần của Ukraine nữa. Đối với Crimea, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã nhiều lần khẳng định quốc gia của ông sẽ giành lại chủ quyền bán đảo này. Trong khi đó, Trung tướng Mỹ Ben Hodges khẳng định Crimea sẽ là chiến trường phân định thắng bại giữa Nga và Ukraine. Liên quan đến vấn đề chuyển giao vũ khí máy bay chiến đấu cho Ukraine, mới đây Ba Lan cho biết nước này sẵn sàng đưa những tiêm kích F-16 đến Ukraine, nhưng với điều kiện là có sự phối hợp của các thành viên khác trong NATO. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 30 tháng 1, Thủ tướng Mateusz Morawiecki nói rằng Ba Lan sẵn sàng chia sẻ tất cả các hành động nhằm tăng cường khả năng phòng thủ cho Kiev với các đối tác NATO, đặc biệt là Mỹ. Nhà lãnh đạo đề cập đến quyết định gần đây của Ba Lan trong việc cam kết cung cấp hệ thống phòng không Patriot và xe tăng M1 Abrams cho Ukraine. Đây là những khí tài do Mỹ sản xuất và được Mỹ chấp thuận gửi đến Ukraine. Tương tự trường hợp của máy bay MiG-29 cách đây vài tháng, bất kỳ sự hỗ trợ máy bay nào cũng đều được điều phối, thực hiện chuyển giao cùng với các quốc gia thành viên NATO khác. Chúng tôi luôn hành động phối hợp đầy đủ, ông Morawiecki nói. Tuyên bố được Thủ tướng Morawiecki đưa ra sau khi Ba Lan bị cho rằng đã cung cấp một số chiếc MiG-29 cho Kiev vào tháng 3 năm ngoái, được ngụy trang thành những phụ tùng thay thế, trong khi Mỹ và các đồng minh từ chối điều máy bay chiến đấu đến Ukraine vì lo ngại sẽ làm leo thang căng thẳng. Trong khi đó, một quốc gia thành viên NATO khác là Pháp cho biết họ không loại trừ khả năng sẽ gửi máy bay chiến đấu đến Ukraine. Thông tin được đài RT trích dẫn lời của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron trong một cuộc họp báo mới đây. Khi được phóng viên hỏi về kịch bản chuyển giao máy bay phản lực cho quân đội Ukraine, Tổng thống Macron trả lời, về nguyên tắc không có bất kỳ khả năng nào bị loại trừ. Song nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh rằng máy bay của Pháp sẽ không tham gia vào các cuộc tấn công nhằm vào lãnh thổ Nga. Bình luận được ông Macron đưa ra sau cuộc gặp với Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte.
Nhà lãnh đạo này cũng để ngỏ khả năng gửi F-16 do Mỹ sản xuất tới Ukraine. Sau phương Tây cam kết cung cấp xe tăng chiến đấu cho Ukraine, nước này đã khơi lại các cuộc đàm phán chuyển giao máy bay chiến đấu và tên lửa tầm xa. Cuối tuần trước, có thông tin cho rằng các quan chức quân đội Mỹ đã âm thầm thúc đẩy Bộ Quốc phòng bật đèn xanh cho việc chuyển giao F-16 cho Ukraine. Tuy nhiên mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bác bỏ, tuyên bố không điều tiêm kích F-16 đến quốc gia đồng minh ở Đông Âu. Về phía Ukraine, họ bày tỏ sự lạc quan sẽ nhận được máy bay từ phương Tây, khi các cuộc tranh luận về việc này dường như đang đi vào quỹ đạo tương tự cuộc thảo luận chuyển giao xe tăng kéo dài hàng tháng trước đó. Chia sẻ trên mạng xã hội, Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Ukraine, ông Alexei Danilov đã chia sẻ một đoạn video về những chiếc F-16 của Mỹ cùng dòng chú thích: "Chúng sẽ sớm xuất hiện trên bầu trời Ukraine." Các tin tức nổi bật khác liên quan đến xung đột Nga-Ukraine. Hôm 30 tháng 1, Bộ Quốc phòng Nga đã cung cấp thêm bằng chứng minh sự hiện diện của các phòng thí nghiệm sinh học do Mỹ tài trợ ở Ukraine. Thông tin được đài RT đăng tải. Theo Bộ Quốc phòng Nga, các tài liệu mà họ thu thập được đều cho thấy các công ty dược phẩm phương Tây vẫn đang hoạt động trên lãnh thổ do chính quyền Kiev kiểm soát và đã tiến hành nghiên cứu HIVS trên quân nhân Ukraine. Trung tướng Igor Kirillov, chỉ huy lực lượng phòng thủ hạt nhân, sinh học và hóa học của Nga, đã đưa ra các tài liệu bằng tiếng Ukraine, trong đó đề cập đến các nghiên cứu về lây nhiễm HIV được tiến hành từ năm 2019 và các đối tượng tham gia gồm quân nhân, tù nhân, các bệnh nhân mắc HIV và các bệnh có nguy cơ lây nhiễm cao. Theo ông Kirillov, Nga đã thu thập được tổng cộng hơn 20.000 bằng chứng, manh mối liên quan đến các chương trình sinh học ở Ukraine, bao gồm cả lời khai của nhân chứng. Dựa trên các tài liệu có nguồn gốc từ Ủy ban giảm thiểu mối đe dọa quốc phòng thuộc Lầu Năm Góc, quân đội Nga xác định thêm 8 cá nhân tham gia vào các chương trình sinh học do Mỹ tài trợ ở Ukraine. Trong số đó có Karen Seller, từng trực thuộc Metabiota, một công ty có liên hệ với Hunter Biden, con trai của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Ông Kirillov lưu ý thêm, các tài liệu mới được tìm thấy ở vùng Lysychansk thuộc Cộng hòa Nhân dân Luhansk, LPR tự xưng vào đầu tháng 1, thuộc về công ty Farm Biotech. Các mẫu bệnh phẩm và hồ sơ bệnh nhân đã bị chôn vùi, không được tiêu hủy đúng cách. Điều này cho thấy việc hủy chúng được thực hiện rất vội vàng. Vị quan chức bổ sung. Hồi tháng 10 năm ngoái, Nga đã đệ trình đơn khiếu nại lên Liên Hợp Quốc, yêu cầu cơ quan này điều tra về các hoạt động sinh học được cho là do Mỹ hậu thuẫn ở Ukraine. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã bác bỏ đề xuất của Nga sau khi Mỹ, Anh và Pháp bỏ phiếu phủ quyết. Cũng trong ngày 30 tháng 1, Tổng thống Cộng hòa Séc ông Miloš Zeman lên tiếng cho rằng với lập trường trung lập về cuộc chiến ở Đông Âu, Serbia có thể đóng vai trò trung gian hòa giải giữa Nga và Ukraine. Trong cuộc họp với người đồng cấp Serbia tại thủ đô Belgrade, ông Zeman khẳng định rằng việc Serbia không tham gia trừng phạt Nga cùng các nước châu Âu khác có thể tạo điều kiện thuận lợi để quốc gia vùng Ban Căng này trở thành ứng cử viên đàm phán hòa giải chấm dứt xung đột Nga-Ukraine. Chuyến đi đến Serbia này là chuyến công du cuối cùng của ông Zeman với tư cách là Tổng thống của Cộng hòa Séc. Vào ngày 28 tháng 1, cựu chỉ huy quân đội và quan chức cấp cao của NATO, ông Petr Pavel, đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống của Cộng hòa Séc. Ông Pavel sẽ nhậm chức vào tháng 3 và dự kiến sẽ thắt chặt mối quan hệ của Cộng hòa Séc với phương Tây so với các chính sách dưới thời ông Zeman. Theo Reuters, ông Zeman là một nhân vật gây tranh cãi trong 2 nhiệm kỳ cầm quyền vì ông đã thúc đẩy chính quyền Praha tăng cường hợp tác với Trung Quốc và Nga. Các chính sách chỉ thay đổi sau khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong khi đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cùng ngày đã có cuộc gặp với Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva trong chuyến thăm đến quốc gia Nam Mỹ này. Tại đây, nhà lãnh đạo nước Đức cho biết ông rất hoan nghênh việc Brazil quay trở lại vũ đài thế giới. Trong chuyến công du nhằm thắt chặt mối quan hệ giữa hai nước, ông Scholz tuyên bố Tổng thống Lula hoàn toàn có thể tin tưởng vào sự đoàn kết của Đức dành cho Brazil. Chuyến thăm của ông Scholz đến Brazil diễn ra chỉ vài tuần sau khi những người ủng hộ cựu Tổng thống cực hữu Jair Bolsonaro gây ra cuộc bạo loạn tại các tòa nhà chính phủ ở thủ đô Brasilia. Trong cuộc họp báo chung, Thủ tướng Đức cũng đề cập đến cuộc chiến ở Đông Âu. Ông nói, đối với tôi, xung đột Nga-Ukraine không chỉ là vấn đề của châu Âu mà còn là của thế giới, vì trong đó có sự vi phạm các quyền và trật tự quốc tế mà tất cả chúng ta đã nhất trí duy trì. Liên quan đến vấn đề này, Tổng thống Lula cho rằng Trung Quốc nên đóng một vai trò quan trọng trong các cuộc đàm phán hòa bình ở Ukraine.
Vào tháng 3 tới, ông Lula dự kiến sẽ có chuyến thăm đến Trung Quốc. Nhà lãnh đạo Brazil khẳng định ông sẽ nỗ lực làm việc với các quốc gia khác để giúp Ukraine đạt được hòa bình. Ông nói, theo tôi, chúng ta nên thành lập một nhóm các quốc gia sẽ ngồi vào bàn đàm phán với Ukraine và Nga để tìm kiếm hòa bình. Không thể nào trong thế kỷ 21 mà chúng ta phải chứng kiến một cuộc chiến vô cớ. Tôi nhất định sẽ thảo luận vấn đề khủng hoảng Ukraine với các nhà lãnh đạo thế giới khác. Ông cũng lưu ý, đất nước Brazil sẽ không hoàn toàn đứng về bên nào trong cuộc chiến ở Đông Âu. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, Reuters dẫn thông báo của Bộ Ngoại giao Nga hôm 30 tháng 1 cho biết Moscow đang tìm kiếm cơ hội để đưa mối quan hệ với Trung Quốc lên một tầm cao mới, đồng thời mong đợi các cuộc gặp trực tiếp với Trung Quốc. Thông báo được đưa ra sau khi một tờ báo Nga đưa tin, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương, Đảng Cầm quyền Trung Quốc, ông Vương Nghị, sẽ đến thăm Moscow vào tháng 2. Chúng tôi tin rằng tiềm năng hợp tác song phương giữa Nga và Trung Quốc sẽ không bao giờ cạn kiệt, Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ trong thông báo. Theo nguồn tin, Nga đã đặt mục tiêu đạt giá trị thương mại 200 tỷ đô la Mỹ giữa hai nước trước thời hạn và làm sâu sắc thêm đáng kể mối quan hệ với Bắc Kinh. Kể từ khi bị phương Tây áp đặt loạt biện pháp trừng phạt vì xung đột ở Ukraine, Nga đã xoay chiều, chuyển hướng tập trung sang các nước châu Á, đặc biệt là Trung Quốc. Theo Reuters, hiện nay phương Tây đang theo dõi chặt chẽ mối quan hệ không giới hạn ngày càng sâu sắc giữa một siêu cường đang lên là Trung Quốc với gã khổng lồ về tài nguyên thiên nhiên là Nga. Theo báo Vedomosti của Nga, nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc Vương Nghị sẽ đến thăm Moscow vào tháng 2 và dự kiến sẽ có cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Mục đích chuyến thăm này chưa rõ ràng, song có thể đây là một trong những bước chuẩn bị cho chuyến thăm Nga sắp tới của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Về phía Trung Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh cho biết bà chưa được thông báo về chuyến thăm của ông Vương Nghị đến Nga. Cũng trong ngày 30 tháng 1, Iran đã triệu tập đại biện lâm thời của Ukraine tại Tehran để yêu cầu giải thích về những bình luận của nước này liên quan đến vụ một nhà máy quân sự tại miền trung Iran bị máy bay không người lái tấn công vào một ngày trước đó. Theo hãng tin Al Jazeera, động thái trên được đưa ra sau khi ông Mikhailo Podolyak, cố vấn hàng đầu của Tổng thống Ukraine, đăng trên Twitter rằng đó là một đêm bùng nổ ở Iran, các ông đã được cảnh báo trước. Bộ Ngoại giao Iran cho rằng tuyên bố của ông Podolyak đang ngầm thừa nhận Ukraine có liên quan đến vụ tấn công nhằm vào nhà máy quân sự ở Iran. Hiện Kiev chưa bình luận về vụ việc. Thời gian qua, quan hệ Iran-Ukraine ngày càng căng thẳng vì vấn đề về máy bay không người lái. Kiev đã nhiều lần cung cấp bằng chứng cho thấy UAV do Tehran sản xuất hiện ở Ukraine. Iran thừa nhận có gửi UAV cho Nga nhưng là trước khi xung đột nổ ra, trong khi Moscow bác bỏ cáo buộc lực lượng Nga sử dụng UAV Iran trên chiến trường Ukraine. Vụ tấn công bằng UAV nhằm vào nhà máy quân sự ở Iran diễn ra hôm 29 tháng 1, song không báo cáo về thương vong hay thiệt hại nào. Một quan chức Mỹ tiết lộ với truyền thông rằng Israel dường như đứng sau vụ việc. Về phía Nga, Điện Kremlin lên án vụ tấn công, đồng thời cho biết đang phân tích tình hình. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko vào cùng ngày đã đến Zimbabwe, bắt đầu chuyến thăm chính thức quốc gia châu Phi này kéo dài 2 ngày, thông tin được Reuters đăng tải. Tổng thống Lukashenko đã được người đồng cấp Zimbabwe Emmerson Mnangagwa tiếp đón tại sân bay quốc tế tại thủ đô Harare bằng các nghi lễ quân đội trang trọng, song không kém phần rộn ràng với những màn trình diễn của các vũ công và sự chào đón nồng nhiệt của các chính trị gia đảng cầm quyền. Theo kế hoạch, Tổng thống Belarus Lukashenko sẽ có các cuộc thảo luận song phương với các quan chức chính phủ Zimbabwe cùng một số hoạt động khác. Chuyến thăm này của nhà lãnh đạo Belarus diễn ra ngay sau chuyến công du các nước châu Phi của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov. Tiếp tục chương trình là những tin tức về văn hóa, xã hội, thể thao nổi bật trên thế giới. Reuters đưa tin, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 30 tháng 1 thông báo sẽ chấm dứt tình trạng khẩn cấp về COVID-19 vào ngày 11 tháng 5 tới, sau gần 3 năm nước này áp đặt các biện pháp phòng chống dịch bệnh trên diện rộng để ngăn chặn sự lây lan của căn bệnh. Tình trạng khẩn cấp quốc gia và khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng do COVID-19 được Tổng thống khi đó là ông Donald Trump ban hành vào năm 2020. Đến thời ông Joe Biden, chính phủ Liên bang Mỹ đã nhiều lần gia hạn chính sách này để hàng triệu người dân Mỹ được xét nghiệm, tiêm vaccine và điều trị COVID-19 miễn phí. Trong thông báo hôm 30 tháng 1, Văn phòng Quản lý và Ngân sách của Nhà Trắng cho biết tình trạng khẩn cấp quốc gia và khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng do COVID-19 sẽ được gia hạn một lần nữa đến ngày 11 tháng 5 và sau đó sẽ chấm dứt.
Trong suốt thời gian áp đặt tình trạng khẩn cấp về COVID-19, chính phủ Mỹ đã trả tiền cho vaccine COVID-19, một số loại xét nghiệm và một số phương pháp điều trị. Khi chính sách này hết hạn, những chi phí đó sẽ do bảo hiểm tư nhân và các chương trình sức khỏe của chính phủ chi trả. Theo Reuters, chính quyền ông Biden từng cân nhắc chấm dứt tình trạng khẩn cấp về COVID-19 vào năm ngoái, nhưng tạm hoãn do lo ngại số ca mắc sẽ tăng đột biến trong mùa đông. Dữ liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ cho thấy hơn 1,1 triệu người Mỹ đã chết vì COVID-19 kể từ khi đại dịch bùng phát vào năm 2020. Ông Martin Griffiths, người đứng đầu cơ quan viện trợ của Liên Hợp Quốc trong ngày 30 tháng 1 cho biết họ đang nỗ lực thúc đẩy chính quyền Taliban hủy bỏ lệnh cấm nữ giới Afghanistan làm việc trong các tổ chức phi chính phủ. Ông Griffiths còn bày tỏ lo ngại rằng những phụ nữ làm việc cho các tổ chức quốc tế và Đại sứ quán Afghanistan cũng có thể bị sa thải trong thời gian tới. Tại cuộc họp báo sau chuyến thăm đến Kabul, ông Griffiths nói rằng, tôi đã thảo luận với chính quyền Taliban về vấn đề này. Họ đang xây dựng các văn bản hướng dẫn để phụ nữ có thêm cơ hội đóng góp vào hoạt động nhân đạo ở Afghanistan. Hãy cùng chờ xem các văn bản này có được thông qua hay không. Ông Griffiths khẳng định đã nêu một thông điệp rất rõ ràng cho chính quyền Taliban rằng phụ nữ là những người lao động đóng vai trò chính trong lĩnh vực nhân đạo, do đó họ phải được quay trở lại làm việc. Năm ngoái, chính quyền Taliban đã ban hành lệnh cấm nữ giới Afghanistan làm việc tại các tổ chức cứu trợ, đồng thời cấm phụ nữ theo đuổi chương trình đại học. Theo ông Griffiths, một số quy định miễn trừ đã được áp dụng với những phụ nữ làm việc trong lĩnh vực y tế và giáo dục. Trong thời gian sắp tới, Taliban có thể miễn trừ lệnh cấm phụ nữ trong lĩnh vực nông nghiệp. Tuy nhiên, ông Griffiths khẳng định Taliban phải làm nhiều hơn thế để ngăn ngừa các cuộc khủng hoảng nhân đạo có thể xảy ra ở Afghanistan. Theo Reuters, cựu Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro mới đây đã nộp đơn xin cấp thị thực du lịch Mỹ trong 6 tháng, giữa lúc ông đang đối mặt với cuộc điều tra về vụ bạo loạn nhằm vào các tòa nhà chính phủ tại quê nhà. Thông tin được hãng tin dẫn lời luật sư của cựu nhà lãnh đạo cho biết. Theo luật sư Philip Alexandre, phía Mỹ đã nhận được đơn xin cấp thị thực của cựu Tổng thống Bolsonaro vào ngày 27 tháng 1 và ông Bolsonaro sẽ tiếp tục ở lại Mỹ trong lúc chờ xét duyệt. Cựu nhà lãnh đạo muốn có thời gian nghỉ ngơi thư giãn ở Mỹ trong vài tháng trước khi xem xét về những dự định tương lai, vị luật sư cho biết thêm. Khi nhận được câu hỏi liên quan đến vụ việc, một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết thông tin về các hồ sơ thị thực được bảo mật theo luật pháp Mỹ. Người này đồng thời nhấn mạnh Bộ không bình luận chi tiết về những trường hợp xin thị thực cá nhân. Ông Bolsonaro đã bay tới Mỹ vào ngày 30 tháng 12, 2 ngày trước khi ông kết thúc nhiệm kỳ, và nhà lãnh đạo mới Lula da Silva tổ chức lễ nhậm chức. Đến hôm 8 tháng 1, hàng nghìn người biểu tình ủng hộ ông Bolsonaro đã tràn vào các tòa nhà chính phủ tại thủ đô Brasilia để phản đối chiến thắng xít sao của tân tổng thống trước, ông Bolsonaro, trong vòng 2 cuộc bầu cử hồi tháng 10 năm ngoái. Hiện Tòa án tối cao Brazil đã đồng ý cho phép mở cuộc điều tra nhằm vào Tổng thống Bolsonaro với cáo buộc khuyến khích âm mưu chống dân chủ, lật đổ chính quyền nhiệm kỳ mới. 41 thành viên Đảng Dân Chủ tại Hạ viện Mỹ đã yêu cầu chính quyền Tổng thống Joe Biden hợp tác với Brazil trong cuộc điều tra vụ bạo loạn tại thủ đô Brasilia, đồng thời thu hồi mọi thị thực Mỹ của ông Bolsonaro. Mới đây, tập đoàn thời trang cao cấp Pháp Kering đã bổ nhiệm ông Sabato De Sarro làm giám đốc sáng tạo của thương hiệu thời trang đỉnh đám Gucci. Thông tin được Reuters đăng tải. Ông Sarno được giao nhiệm vụ vực dậy thương hiệu thời trang chiếm 2/3 tỷ phần lợi nhuận của tập đoàn Kering năm 2021, nhưng đang trên đà sa sút. Nhà quản lý 39 tuổi tạo dựng tên tuổi trong ngành công nghiệp thời trang tại thương hiệu Prada, trước khi chuyển sang Dolce & Gabbana và sau đó là Valentino. Tại đây, ông là giám đốc thời trang thương hiệu cao cấp của Ý, quản lý bộ sưu tập của nam và nữ. Trong phát biểu trước các lãnh đạo của tập đoàn Kering, De Sarno khẳng định ông tự hào được gia nhập thương hiệu thời trang có lịch sử và di sản phi thường. Trước đó, Gucci đã chịu áp lực phải tìm kiếm một người lãnh đạo có tên tuổi hàng đầu, thay thế sự ra đi đột ngột của cựu giám đốc sáng tạo Alessandro Michel hồi tháng 11. Đến với chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, cơn cuồng mua sắm của Chelsea trên thị trường chuyển nhượng mùa đông chưa dừng lại khi mới đây đội bóng Anh vừa gửi lời đề nghị lên đến 120 triệu euro để mua ngôi sao trẻ Enzo Fernandez của Benfica. Nhiều tờ báo Anh khẳng định Chelsea sẵn sàng bỏ ra 120 triệu euro, tương đương với 105 triệu bảng Anh,
để phá vỡ hợp đồng giữa Enzo Fernandez và câu lạc bộ Benfica của Bồ Đào Nha. Nếu thỏa thuận được thông qua, tiền vệ 21 tuổi sẽ là thương vụ chuyển nhượng có giá trị cao nhất của bóng đá Anh từ trước đến nay. Enzo Fernandez nổi lên sau khi cùng đội tuyển Argentina vô địch kỳ World Cup Qatar và nhận giải thưởng cầu thủ trẻ xuất sắc nhất giải đấu. Anh được Chelsea nhắm đến là mục tiêu chuyển nhượng hàng đầu trong phiên chợ đông năm nay. Về phía Benfica, Chủ tịch Rui Costa vẫn chần chừ muốn giữ cầu thủ này đến hết mùa giải, nhưng nhiều khả năng đội bóng sẽ cân nhắc trước những lời đề nghị hấp dẫn từ Chelsea. The Blues đã chiêu mộ hàng loạt cầu thủ trong tháng riêng, gồm Mykhailo Mudryk, Noni Madueke, Andrei Santos, Benoit Badiashile, David Dacho Fofana, Malo Gusto và João Felix. Thị trường chuyển nhượng mùa đông của bóng đá châu Âu sẽ đóng cửa vào 31 tháng 1. Ở Mỹ, một đường xoắn ốc đang bay lượn trên bầu trời đã được ghi lại bởi Subaru Asahi Star Camera đặt tại đài quan sát Mauna Kea ở Hawaii. Trên Twitter, đại diện của đài thiên văn Mauna Kea cho biết, hiện tượng diễn ra vào rạng sáng ngày 18 tháng 1 theo giờ địa phương. Vòng xoáy lung linh này có thể liên quan đến đợt phóng vệ tinh mới nhất của công ty SpaceX. Trước đó cùng ngày, SpaceX đã phóng một tên lửa Falcon 9 từ mũi Canaveral để triển khai vệ tinh vào quỹ đạo của trái đất. Subaru Asahi Star Camera là kính viễn vọng quang học ở Hawaii do Đài quan sát thiên văn quốc gia Nhật Bản vận hành. Cơ sở này hoạt động ở độ cao 4.139 mét. Do những khó khăn khi làm việc trong điều kiện không khí loãng, đa số nhân viên của Subaru làm việc từ xa, chỉ một số ít ở lại để vận hành kính viễn vọng. Trong khi đó, tại thành phố San Francisco, tiểu bang California là nơi có cộng đồng lớn người gốc Á, đặc biệt là các quốc gia Á Đông sinh sống tại Hoa Kỳ. Người dân đang tất bật chuẩn bị cho buổi diễu hành thường niên mừng Tết âm lịch. Tuy nhiên thì vẫn có những lo ngại do tình hình an ninh biến động trong thời gian gần đây. Nhiều công nhân tập trung tại một nhà xưởng ở Bayside thuộc khu phố người Hoa, thành phố San Francisco để sơn, khoan, dán các dãy đèn màu, hoàn tất những khâu chuẩn bị cuối cùng cho buổi diễu hành mừng Tết âm lịch với hình tượng con thỏ là nhân vật đại diện cho năm mới này. Thỏ là một trong 12 con giáp nằm trong hệ thống tính canchi của người Á Đông. Nó là con vật gần gũi, hiền lành nhưng cũng rất tinh khôn và nhanh nhẹn. Về cơ bản, các con giáp mang ý nghĩa đại diện cho một năm mới trong âm lịch. Cuộc diễu hành sẽ được diễn ra trong tuần này, chỉ vài ngày sau 2 vụ bạo lực làm chết người liên quan đến cộng đồng người Mỹ gốc Hoa ở tiểu bang California. Theo báo cáo, 11 người đã thiệt mạng vào ngày 21 tháng 1 khi một tay súng 72 tuổi nã đạn vào đám đông trong đêm giao thừa tại công viên Monterey, phía đông Los Angeles. 2 ngày sau, thêm 7 người thiệt mạng và một người trong tình trạng nguy kịch khi một người đàn ông khác 66 tuổi tấn công vào 2 trang trại trồng nấm gần thị trấn Half Moon Bay, phía nam San Francisco. Các nghi phạm bị cảnh sát bắt giữ đều là những người đàn ông trong độ tuổi nghỉ hưu. Theo Văn phòng Cảnh sát Thương mại hạt San Mateo, nạn nhân trong 2 vụ xả súng phần lớn là công dân Trung Quốc và người gốc Hoa. Ban tổ chức diễu hành mừng năm mới hy vọng sự kiện sẽ gửi đi thông điệp, gắn kết cộng đồng và xóa bỏ những thù hằn. Cuộc diễu hành dự kiến diễn ra vào 5 giờ chiều giờ địa phương, thứ Bảy, mùng 4 tháng 2. Cuối cùng hãy cùng với chúng tôi đến vùng Neuburg, miền Nam nước Đức, nơi hơn 1.000 người đã bất chấp cái lạnh ở mức 3 độ C để tham gia cuộc thi bơi mùa đông thường niên trên sông Danube. Và những hình ảnh về sự kiện này cũng sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Mặc trang phục lặn và những bộ đồ bơi cách nhiệt, những người tham gia đến từ khắp nước Đức và các nước láng giềng như Pháp hay Cộng hòa Séc cùng nhau chinh phục đường bơi dài 4 km ở điều kiện mặt nước gần như đóng băng trên dòng sông Danube nổi tiếng. Thật tuyệt vời, nước dưới sông không quá lạnh, chúng tôi vẫn cần một chút thời gian để thích nghi với nhiệt độ. Nhưng nhìn chung mọi thứ rất tuyệt. Người tham gia sự kiện năm nay khá đông. Đây là năm thứ 45 tôi tham gia sự kiện này. Tôi luôn rất vui khi được quay trở lại. Cuộc thi bơi trên sông băng Danube là lần thứ 52 được tổ chức, diễn ra lần đầu tiên vào năm 1969 với mục đích kiểm tra năng lực cứu hộ các lực lượng địa phương và được tổ chức thường niên trước 2 năm đại dịch Covid-19 vừa qua.